Chó được coi là loài vật trung thành, vì thế rất nhiều người nuôi chó vừa để canh giữ nhà vừa làm bầu bạn. Thế nhưng có rất nhiều điều về loài chó mà chúng ta không thể hiểu hết được mặc dù bạn có nuôi chó và rất yêu thích chúng. Sau đây là những điều thú vị về loài chó chắc chắn sẽ khiến bạn bất ngờ. 1. Nếu bạn cho chó ăn sô-cô-la, nó có thể sẽ khiến chú chó của bạn gặp nguy hiểm. Bởi sô-cô-la có khả năng tác động tới tim mạch và hệ thần kinh của loài chó. Chỉ chưa đến 100 gram sô-cô-la là bạn cũng có thể khiến một chú chó nhỏ tử vong. 2. Nếu như con người cho rằng ôm là biểu hiện của sự yêu thương thì chó lại cho rằng ôm chính là dấu hiệu của sự thống trị. Tức là chó không thích được ôm ấp. 3. Chó có thể cảm nhận được chủ buồn. Khi tâm trạng bạn buồn bã hay lo lắng, chú chó sẽ hiểu được điều này và thay đổi hành vi. Chúng sẽ bớt hiếu động hơn, không chạy nhảy, chơi đùa như mọi hôm, thậm chí là bỏ ăn. Chúng sẽ theo dõi bạn và đến bên bạn nằm dưới chân hay gục đầu lên chân bạn. 4. Chó có thể cảm nhận bạn đang mắc một bệnh nào đó. Nếu bạn thấy chú chó cứ tập trung tại một bộ phận nào đó trên cơ thể bạn thì rất có khả năng bạn cần đến gặp bác sĩ để kiểm tra sức khỏe. Vì theo nghiên cứu loài chó có thể phát hiện ra bệnh ung thư thông qua sự cảm nhận về mùi. 5. Một trong những điều thú vị về loại chó chính là khứu giác. Loài chó khứu giác rất thích và khả năng đánh hơi của chúng gấp khoảng 5 triệu lần so với người. Người ta có thể ngửi thấy mùi hầm nấu đâu đó trong bếp lò, nhưng chó thì có thể phân biệt từng gia vị trong nồi, từ mùi thịt bò cho đến khoai tây. Thậm chí chó săn còn tìm ra những cây nấm con nằm sâu trong đất đến nửa mét. 6. Thính giác của chó rất tốt, chúng có thể nhận ra âm thanh chỉ trong 6/100 giây, tương đương với việc chúng có thể nghe thấy 35.000 âm dung chỉ trong 1 giây. Chúng có thể nghe thấy âm thanh xa hơn chúng ta gấp 4 lần và những âm thanh chúng ta không thể nghe được. 7. Không phải mọi lúc hành động vẫy đuôi của chó đều là sự vui mừng hay chúng có tâm trạng tốt. Bởi nhiều trường hợp chó vẫy đuôi bởi chúng muốn thể hiện rằng đang lo sợ bởi bị ai đó tấn công. 8. Theo nghiên cứu của nhà tâm lý học động vật, loài chó trung bình thông minh như những đứa trẻ 2 tuổi. Chúng có thể hiểu tới 250 từ và cử chỉ, đếm được đến 5 và thực hiện một số phép tính cơ bản. Tại Moscow, Nga, một số chó đi lạc thậm chí còn biết sử dụng tàu điện ngầm để trở về. Trong công cuộc tìm thức ăn, những chú chó còn có thể sử dụng tàu điện ngầm để đi từ khu vực ít dân cư đến các khu vực đông dân cư hơn. 9. Loài vật đầu tiên được loài người thuần chủng chính là chó. Và chúng được thuần chủng vào thời kỳ đồ đá, cách đây khoảng 12.000 năm. 10. Chó thường dùng đuôi che lấy mũi vào mùa đông bởi đây là cách giúp chúng giữ ấm cơ thể. 11. Khi mới sinh ra chó không có răng, nhưng chỉ sau 4 tuần tuổi là chúng đã mọc được 28 chiếc răng. Bộ hàm đầy đủ của chúng là 42 chiếc. 12. Một số loài chó có 2 lớp lông, lớp bên ngoài dài mượt như chúng ta vẫn thấy. Còn lớp áo lót bên trong giúp chúng giữ ấm và khô ráo trong ngày mưa rét, thậm chí có nhiệm vụ hạ nhiệt trong những ngày oi bức. 13. Khi mới sinh, chó đốm sẽ có bộ lông hoàn toàn trắng, những đốm màu đen chỉ bắt đầu xuất hiện khi chúng khoảng 3 tuần tuổi. 14. Không phải mọi loài chó đều sủa. Giống chó Basenji, chó săn nhỏ, có thể gầm gừ, chu, rên thay vì sủa. 15. Loại chó có 3 mí mắt, một mí trên, một mí dưới và mí mắt thứ 3 nằm ở giữa, sâu vào phía trong một chút, giúp bảo vệ mắt khỏi bụi bẩn. 16. Thị giác của chó lại rất kém. Chó phân biệt vật thể đầu tiên là dựa theo chuyển động, sau đó là nhờ ánh sáng và sau đó mới là hình dạng. 17. Nếu như con người dùng dấu vân tay để nhận dạng thì loài chó dùng dấu mũi. Các nhà nòi sử dụng dấu mũi để lưu trữ thông tin, còn các công ty bảo hiểm coi đó là điều kiện chứng thực tiên quyết. Dấu bàn chân cũng đã từng được dùng như một kiểu chứng minh thư, nhưng không đáng tin cậy bằng dấu mũi. 18. Trước đây người ta thường tính, 1 năm trong cuộc đời loài chó tương đương 7 năm đời người. Điều đó chưa hẳn đã đúng. Cách tính chính xác là, chó 1 năm tuổi tương ứng với người 16 tuổi, chó 2 năm tuổi tương ứng với người 24 tuổi, chó 3 năm tuổi với người 30 tuổi và sau đó cứ thêm 1 năm tuổi chó thì tương đương với 4 năm tuổi người. 19. Chúng ta có thể ước tính tuổi thọ của loài chó bằng cách nhìn các đặc điểm khuôn mặt của chúng. Chẳng hạn như những chú chó với khuôn mặt dài, sắc nét có xu hướng sống lâu hơn những chú chó có khuôn mặt phẳng. 20. Có hơn 75 triệu con chó ở Hoa Kỳ và hơn 400 triệu trên thế giới. Hoa Kỳ là quốc gia đứng đầu danh sách sở hữu số lượng lớn thú cưng là chó, tiếp theo là Brazil và Trung Quốc. 21. Nuôi chó có lợi cho sức khỏe. Đây là điều đã được kiểm chứng, là do trên người chúng có một loại vi khuẩn đặc biệt giúp chống lại hen suyễn, một số loại dị ứng thường gặp. Nghiên cứu cũng chỉ ra, tỷ lệ mắc bệnh của người nuôi chó ít hơn và ít nghiêm trọng hơn so với người không nuôi. Vì vậy hãy nuôi ngay một chú chó nhé. 22. Những chú chó dường như có giác quan thứ 6. Trên thực tế, theo một cuộc thăm dò năm 2017, 67% chủ sở hữu chú chó và nó có hành động kỳ lạ trước một cơn bão. Trong khi con số này là 43% cho biết con chó của họ cư xử kỳ lạ ngay lập tức trước khi điều gì đó tồi tệ xảy ra. 23.
Nhiều người cho rằng những thực phẩm lành mạnh cho con người thì cũng lành mạnh cho loài chó. Nhưng có một số thứ sẽ rất nguy hiểm cho sức khỏe của chó nếu chúng ăn phải như nho khô, các loại hạt, hành tây, tỏi hay những thực phẩm có chứa caffeine. Tuy nhiên bạn có thể cho chúng ăn táo, hạt táo, các loại trái cây khác với số lượng nhỏ, không nên cho ăn quá nhiều vì có thể gây tử vong. 24. Trong một nghiên cứu được thực hiện bởi các học giả tại Đại học California, người ta thấy rằng loài chó sẽ ghen tị nếu họ thấy chủ của mình thể hiện tình cảm với một cái gì đó hoặc một ai đó. 25. Chó không chỉ nhìn thấy màu đen và trắng, nó cũng có thể nhìn thấy màu xanh và màu vàng. Trên đây là 25 sự thật thú vị về loài chó. Nếu còn sự thú vị khác bạn hãy cho tôi biết thêm. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn.